Và tôi đang tự hỏi rằng làm như thế nào để người ta có thể đi cái đôi giày này mà không làm bẩn cái dây đai này nhỉ? Thực sự ở Việt Nam mình nếu mà để làm cái điều đấy thì rất là khó. Xin chào anh em, quay trở lại với video review giày của Gazzano. Và trên tay tôi đây là một đôi giày có giá 1.300 đô đến từ nhà Thom Browne. Nếu mà các bạn muốn xách tay đôi giày này về thì chắc là các bạn sẽ phải bỏ ra đâu đó khoảng 40 triệu để sở hữu một đôi giày Derby Long Wing Pepper Green màu đen đến từ nhà Thom Browne. Nhưng điểm đặc biệt của đôi giày này không đến từ chất lượng da, không đến từ giá thành, không đến từ cấu trúc đế, mà nó đến từ cái phụ kiện, cái strap. Một cái dây strap đi từ dưới đế của đôi giày vòng lên trên, và sẽ có hai cái đai nó nằm ngang cái thân giày như thế này. Và tôi đang tự hỏi rằng làm như thế nào để người ta có thể đi cái đôi giày này mà không làm bẩn cái dây đai này nhỉ? Thực sự ở Việt Nam mình nếu mà để làm cái điều đấy thì rất là khó. Và bây giờ chúng ta sẽ bỏ qua cái phần strap này, thì chúng ta sẽ đến với một cái cấu trúc của đôi giày, chất lượng da cũng như là nội thất của bên trong của đôi giày này xem nó như thế nào nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ nhìn cái strap này. Bên ngoài nó sẽ được làm bằng vải, nó giống như là cờ của Pháp. Thom Browne chắc là của Pháp thì phải. Đỏ, trắng, xanh, chứ không phải đen nhé. Đỏ, trắng, xanh. Đây là màu xanh navy của Pháp. Và đằng sau của cái strap, cái dây này sẽ là một miếng da mộc màu vàng thuộc thảo mộc tự nhiên. Ở hai đầu của cái strap này nó sẽ có hai cái miếng da màu đen Pepper Green. Pepper Green nó giống như là cái nốt sần ấy. Chắc đây là đôi giày mà mình nhìn thấy nhiều nhất từ nhà Thom Browne từ khi mình bắt đầu làm đồ hiệu đến bây giờ. Và Thom Browne có vẻ là rất là nổi tiếng với đôi giày này. Một đôi giày derby đúng kiểu classic, nhưng mà thêm những cái phụ kiện, những cái chi tiết rất là đặc biệt. Ví dụ như là một cái phần toe tab ở phía mũi giày, cũng như là một cái phần heel tab ở đây là cái phần gót giày, và sẽ có một cái miếng thép rất là dày. Các bạn có thể nhìn thấy ở đây cái miếng thép nó rơi tầm khoảng 4 ly, nó rất là dày ở phía đằng sau, và nó bảo vệ không cho cái đôi giày này nó bị mòn ở phần mũi và phần gót. Đôi giày này giống như là một chiếc xe tăng hạng nặng đến từ Đức. Thì đôi giày này với một bộ đế thực sự là đỉnh cao, nói thật là đỉnh cao. Tại sao lại nói là đỉnh cao? Bởi vì là cho đến bây giờ nếu mà để những cái nhà làm giày, những cái nhà làm thời trang như Thom Browne mà làm những đôi giày đế Goodyear thì thực sự là chỉ đếm trên đầu ngón tay mà thôi. Bởi vì không phải là hãng nào cũng dám đầu tư một cái số tiền lớn để làm nguyên liệu cho những đôi giày Goodyear theo kiểu double sole như thế này. Nhưng Thom Browne thì làm gần như là ngược lại hoàn toàn. Một cái bộ đế cực kỳ dày. Ví dụ như tôi là một cái người cực kỳ thích những cái bộ đế giày double sole như đôi D-Square này, tôi đã đi khoảng 4 năm rồi. Thì so sánh với đôi Thom Browne này thực sự là không thể so sánh được. Bởi vì cái độ chắc chắn của đôi giày này cực kỳ kinh khủng. Các bạn có thể nhìn thấy là tôi rất khó lòng để có thể uốn được cái phần đế của đôi giày này. Thì tôi không biết rằng là cái người đi cái đôi giày này biết bao nhiêu thời gian mới có thể làm cho cái phần mũi giày, cái phần thân giày này nó mềm mại được. Và theo cái thông tin tôi được biết thì có một anh khách đã gửi một đôi giày này đến với tôi để bảo dưỡng. Thì anh ấy nói rằng anh ấy đi 2 năm mà đôi giày gần như không xi chuyển. Vậy nếu bạn đang định bỏ tiền ra để mua đôi giày như thế này thì bạn hãy xác định rằng bạn sẽ cần khoảng 3 đến 4 năm đi liên tục mới có thể làm cho đôi giày này mềm ra được. Các bạn có thể nhìn thấy cái da ở đây nó đã xuống màu theo thời gian. Có thể là khách hàng đã dưỡng da trên xe này, thế nên là cái phần mũi giày này nó đã được xuống màu theo cái màu giống như màu hổ phách, cái màu hơi ngà một chút. Còn ở phần đằng sau gót này thì vẫn giữ được cái màu trắng, vẫn giữ được cái màu da nguyên bản. Và toàn bộ cái phần nguyên liệu đế ở đây là đều làm bằng da anh em ạ. Mặc dù nghe cái tiếng của nó
nó rất là giống với cả tiếng gỗ nhưng thực ra là hoàn toàn là bằng da nhé. Ví dụ như cái bề mặt da này là pepper grain, nó rất là gồ ghề, nó chịu chống nước tốt, nó chống xước cực tốt, và đương nhiên là nó cũng hạn chế cái việc bạn vận động cũng rất là nhiều đấy. Nhưng phần bên trong của đôi giày này thì lại được làm bằng một cái loại da có khả năng thấm nước cực kỳ tốt, đó là da mộc thuộc thảo mộc. Và cái màu của nó là cái màu nút tự nhiên. Các bạn có thể nhìn thấy cái màu nút tự nhiên của nó ở bên trong lót này rất là dễ thấy. Và cũng giống như những cái nhà thời trang khác thì họ luôn show những cái thương hiệu của mình ở phía trong lót, đó là bằng một cái tác vải. Đó, tác vải như thế này. Phần bên trong này là một cái tác vải có chữ Thom Browne New York. Và toàn bộ cái phần mũi của đôi giày này, đó, bạn có thể nhìn bên trong là một cái lớp da rất là dày. Và đây là cấu trúc đế Goodyear. Vì vậy là các bạn sẽ không nhìn thấy bất cứ cái đường chỉ nào ở phía bên trong, mà cái đường chỉ kết nối cái phần đế ở đôi giày này nó sẽ xuyên lên bên trên này và chạy dọc suốt đôi giày 360 độ từ trên xuống dưới. Cái gót của đôi giày này cũng thực sự là đặc biệt, rất là chắc chắn. Chúng ta sẽ mở cái phần dây này ra xem ở phía đằng mặt trong chúng ta có cái gì nhá. Ở đây là chúng ta sẽ có một cái đôi giày có 4 lỗ dây, 1, 2, 3, 4. Và mặt trong chúng ta sẽ có một cái chữ là Made in England. Đấy, size 7 US và size 6 UK. Ở phía mặt trong chúng ta sẽ nhìn thấy một cái lớp da khá là dày. Đôi giày này khi mà đến đây thì yêu cầu là dán đế, thì chắc là tôi sẽ phải tháo bỏ toàn bộ những cái phần đinh và cái metal tab và cái heel tab này ra, thì chúng ta mới có thể dán được cái bộ đế này đẹp nhất. Chúng ta sẽ thắc mắc rằng với một cái đôi giày có cái phần đế dày như thế này và một cái bộ da cực kỳ tốt, cực kỳ bền, chống thấm nước cũng như là rất là cứng chắc như này, thì cái việc bảo quản chăm sóc đôi giày này sẽ gặp vấn đề gì? Đương nhiên, nếu mà các bạn muốn đôi giày này, cái da của đôi giày này nó mềm hơn, thì cái việc đầu tiên các bạn phải làm cho tôi đó là sử dụng cái loại kem dưỡng da tốt nhất thế giới theo quan điểm của cá nhân mình, Renovator đến từ nhà Saphir. Và đây là một cái lọ MDO, tức là dòng cao cấp của Saphir, để dưỡng da cho đôi giày này. Bao nhiêu lâu chúng ta phải dưỡng một lần? Thì với những đôi giày mới, mình thì khuyên các bạn rằng là khoảng 3 đến 4 ngày chúng ta nên dưỡng da cho đôi giày này một lần. Chúng ta nên mở nắp ra, sau đó các bạn nên dùng tay chấm vào và sau đó lau lên trên toàn bộ bề mặt da giày. Và sau đó các bạn để khô tự nhiên cho mình trong khoảng 4 đến 8 tiếng. Và sau đó các bạn có thể trang bị cho mình một chiếc bàn chải MDO xịn nhất tại Gazano. Nó có cái giá khoảng 1.200.000. Và sau đó chúng ta sẽ đánh lên trên bề mặt da này. Tại sao mà tôi lại khuyên các bạn sử dụng cái bàn chải này? Bởi vì đây là chiếc bàn chải lông đuôi ngựa chứ không phải lông bờm ngựa như những chiếc bàn chải bình thường. Vì vậy là lông của nó sẽ dày hơn, dài hơn, cứng hơn, và nó sẽ giúp đi vào những khe kẽ của những cái pepper grain này, những cái phần da dập vân này tốt hơn. Nó sẽ giúp vệ sinh cũng như là đánh bóng cái phần da này tốt hơn những cái bàn chải lông mềm bình thường. Nói về độ hiệu quả trong việc đánh bóng những cái loại giày có nhiều chi tiết và nhiều vân như này thì bàn chải MDO của Saphir là một sát thủ. Vậy khi chúng ta bảo dưỡng đôi giày này, ngoài việc làm mềm ra thì chúng ta có thể đánh xi được không? Chắc chắn là có. Thì tôi ở đây có hai loại xi cho các bạn cân nhắc. Một, chúng ta không có quá nhiều tài chính thì chúng ta có thể sử dụng lọ xi kem của Ren này. Cái loại này thì có thể đánh vào áo da, túi da, giày da và ví da. Thì các bạn có thể sử dụng cái lọ này. Hoặc nếu bạn là người yêu giày và thích những cái sản phẩm cao cấp như cái lọ Renovator hay chiếc bàn chải này, thì đây là một lọ xi kem cùng đẳng cấp với những sản phẩm kia. Đây là một lọ xi kem màu đen đến từ Saphir, và nó cũng là dòng cao cấp nhất. Thì chúng ta cũng có thể sử dụng loại xi kem này đánh lên trên đôi giày này cũng cực kỳ tốt. Đương nhiên việc sử dụng Sutri là luôn luôn cần thiết.
Và nếu bạn có gặp bất cứ vấn đề gì về việc chăm sóc những đôi giày khó nhằn như này, đừng ngại liên hệ với mình nhé.